Chào mừng các bạn đến với kênh của chúng ta. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá thế giới thú vị của những loài động vật chỉ sống để sinh sản rồi chết. Những sinh vật này cho thấy sự đa dạng đáng kinh ngạc của sự sống trên trái đất và những nỗ lực phi thường mà thiên nhiên đã tạo ra để đảm bảo sự tồn tại của một loài. Hãy theo dõi để tìm hiểu về những vòng đời đáng kinh ngạc này, từ vùng nước băng giá của Thái Bình Dương đến trung tâm vùng heo lánh của Úc. Thế giới tự nhiên là một bức tranh thêu dệt từ những vòng đời phi thường. Mọi loài sử dụng những chiến lược độc đáo để sinh tồn. Một số sinh vật sống lâu sinh sản nhiều lần, trong khi những loài khác chỉ có một cơ hội duy nhất, ngắn ngủi để tạo ra sự sống mới. Động vật sinh sản một lần duy nhất, Semelparou, dọn tất cả năng lượng và nguồn lực của chúng vào một sự kiện sinh sản duy nhất, thường là rất lớn. Cách tiếp cận, được ăn cả, ngã về không này là một chiến lược tiến hóa thành công trong các môi trường cụ thể và cho các loài cụ thể. Hành trình của chúng ta vào thế giới động vật sinh sản một lần bắt đầu ở vùng biển băng giá của Thái Bình Dương, nơi sinh sống của loài cá hồi Thái Bình Dương biểu tượng. Những vùng nước lạnh giá này là nơi khởi đầu của một hành trình đầy thử thách và phi thường. Những con cá đáng chú ý này bắt đầu một trong những cuộc di cư khắc nghiệt nhất trong thế giới động vật. Một hành trình đòi hỏi sức mạnh và sự kiên trì vô cùng lớn, được thúc đẩy bởi một thôi thúc cổ xưa để sinh sản. Đó là một hành trình không chỉ về khoảng cách mà còn về sự biến đổi. Sinh ra ở các dòng suối nước ngọt, những con cá hồi non này phải đối mặt với nhiều thách thức ngay từ khi mồi nở. Cá hồi non dành những năm tháng đầu đời để tìm đường trong vùng nước quê hương của chúng. Khi trưởng thành, chúng phải chuẩn bị cho một cuộc hành trình vĩ đại. Một tiếng gọi cổ xưa vậy gọi chúng về phía vùng biển rộng lớn của Thái Bình Dương, nơi chúng sẽ trải qua những thay đổi đáng kể. Cuộc di cư vĩ đại này chứng kiến sự biến đổi của chúng, từ những sinh vật nước ngọt thành những chiến binh biển cả. Cơ thể chúng thích nghi với nước mặn khi chúng di chuyển hàng ngàn dặm, đối mặt với những nguy hiểm và thách thức của đại dương. Nhiều năm trôi qua để điều hướng đại dương, chúng học cách sống sót và phát triển trong môi trường khắc nghiệt này. Kiếm ăn và phát triển, chúng trở nên mạnh mẽ hơn, chuẩn bị cho cuộc hành trình trở về. Được dẫn dắt bởi là bàn bên trong của chúng không bao giờ lạc đường. Sau đó, chúng bắt đầu hành trình gian khổ trở về vùng nước nơi chúng sinh ra, một hành trình đầy thử thách và nguy hiểm. Chúng chiến đấu với những dòng chảy nguy hiểm, vượt qua những gánh thác và nhảy qua những thác nước, không ngừng nghỉ. Vượt qua những gánh thác và nhảy qua những thác nước, chúng không ngừng nghỉ, luôn hướng về mục tiêu cuối cùng. Được thúc đẩy bởi mục tiêu đến được bãi để của mình, nơi chúng sẽ hoàn thành sứ mệnh sinh sản. Khi đến đích, chúng đẻ trứng, giải phóng hàng triệu quả trứng, mang theo hy vọng của một thế hệ mới. Giải phóng hàng triệu quả trứng, mang theo hy vọng của một thế hệ mới. Chúng hoàn thành sứ mệnh của mình. Kiệt sức nhưng chiến thắng, chúng đã hoàn thành một hành trình vĩ đại. Sức sống của chúng dần cạn kiệt, nhưng di sản của chúng sẽ tiếp tục. Hoàn thành vòng tuần hoàn sống chết, chúng để lại một di sản vĩnh cửu trong dòng chảy của cuộc sống. Chương 3. Điều nhảy thoáng qua cửa ruồi ngài. Từ đại dương bao la, chúng ta đến với thế giới mong manh của ruồi ngài, một loài côn trùng có tuổi thọ trưởng thành chỉ tính bằng giờ. Những sinh vật nhỏ bé này có một vòng đời độc đáo và đầy kỳ diệu, khiến chúng trở thành một trong những loài côn trùng thú vị nhất để nghiên cứu. Ruồi ngài dành phần lớn cuộc đời của chúng dưới dạng ấu trùng, sống ở sâu trong các hồ và suối nước ngọt. Trong giai đoạn này, chúng phát triển và chuẩn bị cho sự biến đổi kỳ diệu thành côn trùng trưởng thành. Giai đoạn ấu trùng này có thể kéo dài hàng tháng hoặc thậm chí hàng năm, trái ngược hoàn toàn với vài giờ ngắn ngủi của cuộc sống trưởng thành. Trong suốt thời gian này, chúng ăn và phát triển, tích lũy năng lượng cần thiết cho giai đoạn tiếp theo của cuộc đời. Sau đó, được kích hoạt bởi các tín hiệu môi trường, ấu trùng bắt đầu lặn lọt xác cuối cùng, nổi lên khỏi mặt nước dưới dạng côn trùng trưởng thành có cánh. Đây là một quá trình đầy kỳ diệu và phức tạp, đòi hỏi sự chính xác và thời gian hoàn hảo. Sự biến đổi của chúng thật kỳ diệu, đôi cánh mong manh đưa chúng bay lên không trung lần đầu tiên và duy nhất. Đôi cánh này không chỉ giúp chúng bay, mà còn là công cụ quan trọng trong việc tìm kiếm bạn tình. Không khí rộn ràng với hoạt động khi hàng đàn ruồi ngài bay lên, cuộc sống trưởng thành ngắn ngủi của chúng dành riêng cho việc sinh sản. Chúng bay lên không trung, tạo nên một cảnh tượng tuyệt đẹp và đầy sức sống. Con Đức tham gia vào các màn trình diễn trên không phức tạp, một điệu múa ba lê mê hoặc được thiết kế để thu hút bạn tình. Những điệu múa này không chỉ là một phần của quá trình giao phối, mà còn là một cách để chứng tỏ sức mạnh và sự khéo léo của chúng. Giao phối diễn ra trong khi bày, một sự kết hợp thoáng qua đảm bảo sự tiếp nối dòng dõi của chúng. Quá trình này diễn ra nhanh chóng nhưng rất quan trọng,
đảm bảo rằng thế hệ tiếp theo sẽ được sinh ra. Một khi nhiệm vụ sinh sản của chúng được hoàn thành, thời gian ngắn ngủi của chúng dưới ánh mặt trời kết thúc. Chúng rơi xuống, kiệt sức, nhưng đã hoàn thành sứ mệnh của mình. Chúng rơi xuống, kiệt sức, cơ thể chúng trở về với đất, nuôi dưỡng hệ sinh thái đã nuôi dưỡng chúng. Sự trở về này không chỉ là kết thúc của một vòng đời, mà còn là sự khởi đầu của một chu kỳ mới. Mặc dù cuộc sống trưởng thành của chúng ngắn ngủi, nhưng tác động của ruồi ngài đối với môi trường là rất đáng kể. Chúng đóng vai trò quan trọng trong chuỗi thức ăn và giúp duy trì sự cân bằng của hệ sinh thái. Chương 4: Bồ ngựa, kẻ ôm chết chóc. Khám phá của chúng ta về Semel Parity đưa chúng ta đến thế giới của bồ ngựa, một loài côn trùng có hành vi sinh sản hấp dẫn. Bồ ngựa cái thường lớn hơn và mạnh hơn con đực. Mặc dù không phải tất cả các loài đều tham gia vào tập tính ăn thịt đồng loại tình dục, nhưng đó là một hành vi đã gây ra tranh luận giữa các nhà tự nhiên học trong nhiều thế kỷ. Khi mùa sinh sản đến gần, bồ ngựa đực bị thúc đẩy bởi một thôi thúc bản năng để tìm bạn tình. Chúng tiếp cận một cách thận trọng, chuyển động của chúng là một điều nhảy tinh tế để tránh kích hoạt bản năng săn mới của con cái. Nếu thành công, quá trình giao phối bắt đầu, một hành động cân bằng tinh tế có thể kéo dài hàng giờ. Ở một số loài, con cái ăn thịt con đực trong hoặc sau khi giao phối cung cấp một nguồn dinh dưỡng đáng kể. Sự hy sinh cuối cùng này nêu bật mức độ mà thiên nhiên đã làm để đảm bảo sự tồn tại của một loài. Chương 5: Antechinus, cuộc sống cuồng nhiệt ở vùng hoang dã Úc. Hành trình cuối cùng của chúng ta đưa chúng ta đến trung tâm vùng heo lánh của Úc, nơi sinh sống của loài Antechinus hấp dẫn. Đây là một loài thú có túi nhỏ, nhưng đừng để kích thước của chúng đánh lừa bạn. Cuộc sống của chúng là một chuỗi những sự kiện đầy kịch tính và căng thẳng. Những loài thú có túi nhỏ, giống chuột này, sống cuộc sống ở làn đường nhanh, lên đến đỉnh điểm trong mùa sinh sản đồng bộ đẩy chúng đến giới hạn của mình. Mỗi năm, vào một thời điểm nhất định, chúng bước vào một giai đoạn sinh sản đầy căng thẳng và khốc liệt. Trong phần lớn thời gian của năm, Antechinus sống đơn độc, tìm kiếm côn trùng và động vật không xương sống nhỏ. Chúng là những thợ săn tài ba, luôn bận rộn với việc tìm kiếm thức ăn để duy trì năng lượng. Nhưng khi mùa đông đến gần, một sự thay đổi mạnh mẽ xảy ra. Cả môi trường và hành vi của chúng đều biến đổi một cách đáng kinh ngạc. Cơ thể chúng tràn ngập hormone, kích hoạt mệnh lệnh sinh học để sinh sản. Những hormone này không chỉ thay đổi hành vi, mà còn ảnh hưởng đến sức khỏe tổng thể của chúng. Con đực trở nên hung dữ hơn, tham gia vào những trận chiến khốc liệt để giành quyền tiếp cận con cái. Những cuộc chiến này không chỉ là về thế lực mà còn là về sự sống còn. Cơ thể chúng xấu đi, phát triển vết loét và rưng lông, nhưng chúng giao phối với năng lượng điên cuồng. Sự căng thẳng và áp lực của mùa sinh sản để lại dấu ấn rõ rệt trên cơ thể chúng. Trong vòng vài tuần, con đực chết, xác chúng nằm rải rác trên nền rừng. Đây là một kết cục bi thảm, nhưng không thể tránh khỏi của chu kỳ sinh sản. Con cái, túi của chúng sưng lên với con non, rút lui về tớ của chúng, cơ thể suy yếu nhưng bản năng làm mẹ mạnh mẽ. Chúng chăm sóc con non với tất cả sức lực còn lại. Vòng đời của Antechinus là minh chứng cho mức độ phi thường mà động vật sẽ làm để đảm bảo sự tồn tại của loài của chúng. Sự hy sinh và nỗ lực của chúng là một phần không thể thiếu trong việc duy trì sự sống trong môi trường khắc nghiệt của vùng hoang dã Úc. Kết luận, vòng tròn của sự sống tiếp tục. Từ hành trình sự thi của cá hồi đến điều nhảy thoáng qua cửa ruồi Mayfly, những sinh vật này nhắc nhở chúng ta về sự đa dạng đáng kinh ngạc của sự sống trên trái đất. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.